Sky Baby Channel xin mến chào tất cả các em. Hôm nay chị Seri sẽ hướng dẫn cho các em cách làm slime rất đơn giản và đẹp mắt nhé. Slime này chị đặt tên cho nó là slime Giáng sinh vì cũng gần đến Giáng sinh rồi nè. Bây giờ chúng ta cùng bắt tay vào làm nha. Đầu tiên chúng ta cần phải có keo dán. Keo dán này mình mua ở đâu cũng có hết. Các em có thể đi ra ngoài nhà sách để mua nha. Thứ hai là chúng ta cần phải có nước. Thứ ba, mình cần có một chai dung dịch rơ miệng. Các em có thể tìm mua tại những cái nhà thuốc á. Thứ tư, mình sẽ có những cái ô màu như thế này để mình có thể làm cho cái slime mình nó trở nên màu sắc hơn. Trong cái slime này chị sẽ cho nó có thêm kim tuyến. Thì đây là những chai keo kim tuyến. Các em có thể tìm mua tại nhà sách. Ở đây chị mua cái hộp này với giá là 17.000. Rất là đẹp ha. Và đây là những cái hạt xốp. Rồi bây giờ mình làm nha. Chúng ta sẽ đổ keo ra trong chén. Mình đổ hết cái chai này luôn nha. Sau đó mình sẽ hòa chung với nước. Mình sẽ cho lượng nước là hơn cái lượng keo một chút. Rồi. Bây giờ chị sẽ pha màu. Do là slime này là slime Giáng sinh cho nên chị sẽ chọn màu xanh lá. Đây, màu xanh lá. Mình sẽ cho vào đây một chút nha. Nếu các em thích màu lợt thì các em cho ít thôi. Đây. Bao nhiêu đây? Bao nhiêu đây là nhiều lắm rồi đó. Rồi bây giờ chúng ta sẽ khuấy lên. Khuấy cho màu nó tan hết nha. Màu xanh này rất là dễ thương. Các em khuấy cho cái hỗn hợp này nó hòa quyện vào nhau. Rồi, bây giờ chị sẽ mở cái kim tuyến này ra. Chị sẽ chọn cái kim tuyến màu xanh này nha. Mình lấy ra hết đi. Rồi, để đây.
Rồi. Giờ mình sẽ đánh cho cái kim tuyến này nó tan ra. Sau một hồi quậy thì kim tuyến nó cũng đã tan ra hết rồi nè. Nó quyện vô xong rồi nè. Rất là đẹp ha. Lấp lánh. Rồi sau khi các em hòa tan cái hỗn hợp này xong, mình sẽ dùng một ít dung dịch rơ miệng. Đây. Mình nhỏ vô. Rồi chúng ta sẽ khuấy nó lên, khuấy đều tay nha. Nè, thấy chưa? Mới vừa bỏ vô thôi mà nó đã đông lại rồi. Đây. Các em cứ khuấy tới khi nào mà nó đặc lại thôi nha. Chúng ta được một cái hỗn hợp rất là dễ thương. Cái màu này rất là đẹp luôn. Nó gần sắp đặc lại hết rồi nè mấy em. Các em thấy không? Nó gần sắp đặc hết rồi nè. Đó, thấy chưa? Mình cứ quậy lên ha. Trời ơi, đẹp lắm luôn đó. Mình quậy đến khi nào mà cái miếng này nó không còn dính nữa. Đó, thấy chưa? Wow, coi nè. Rất là đẹp. Khuấy như thế này thôi mà cũng thích quá trời luôn. Đây, dung dịch của chúng ta nó đã hết dính tay rồi. Đây, thấy không? Rất là đã luôn. Mát rồi, nó rất là mát luôn đó các em. Trong suốt nha. Trong suốt rất là đẹp. Trong suốt. Đẹp quá trời đẹp luôn. Wow, coi nè. Coi kim tuyến lấp lánh nè. Cái màu ở đây nó không có đẹp bằng cái màu ở ngoài đâu mấy em. Ở ngoài hả, chị nhìn nó rất là tươi. Cái màu nó tươi lắm luôn á. Sao ở đây nó tối tối sao á. Đã lắm á. Coi nè. Thấy chưa? Có nghe cái tiếng của nó không? Rất là đã. Coi nè. Wow. Đẹp không?
Rồi bây giờ mình sẽ trộn với cái hạt này nha. Mình thử trộn coi sao nha. Cái này chị chia ra làm một nửa nha. Chị trộn một nửa thôi. Rồi, bây giờ cắt cái này ra. Trộn vô. Wow. Rồi. Trời ơi, bóp đã lắm luôn á. Coi nè. Rất là đẹp. Màu sắc rất là bắt mắt ha. Thích quá các em ơi. Coi nè. Đẹp ơi là đẹp luôn. Chưa? Wow, trời ơi, coi nè. Thích không? Rồi, vậy là chị đã hoàn tất cái video hướng dẫn các em làm một cái slime Giáng sinh rất là dễ thương. Đây, vo tròn lại để đây. Còn cái này, con này, cái này rất là đẹp. Nó không hề dính nha mấy em. Không hề dính tay luôn á. Nè coi nè. Các em nhìn thấy cái độ màu sắc của nó không? Ở đây thì không có nhìn thấy kim tuyến rõ lắm ha. Coi nào. Không biết có nhìn thấy kim tuyến rõ không ta? Wow, rất là thích. Có nghe cái tiếng của nó không? Rồi, mình đã xong rồi đó. Hai slime rất là dễ thương. Cảm ơn tất cả các em đã xem cái video này của chị nha. Nếu các em thích thì các em hãy nhấn nút like cho chị và comment cho chị biết là các em muốn cái video sắp tới chị sẽ làm cái slime nào nha. Nhớ là hãy nhấn nút đăng ký để chúng ta có thể cập nhật những video mới nhất từ chị nhé.